Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh cuốn ngọt. Thì cái bánh cuốn ngọt này Diễm ăn lần đầu tiên là được cô bạn nhà ở Đồng Tháp dẫn đi chợ Lai Vung mua cho ăn. Và ăn rồi mình nhớ hoài luôn. Tại vì cái vỏ bánh nó dai dai và mùi thơm rất là nhẹ. Ở trong là phần nhân đậu xanh bùi bùi và dừa giòn béo, ngon lắm luôn. Cách làm bánh này thì không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh cuốn ngọt với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị phần đậu xanh trước thì Diễm có 700ml nước nha, nước nhiệt độ phòng. Tiếp theo là 300ml nước sôi để mình làm thành cái nước ấm mình ngâm cho đậu xanh nó mau mềm. Đậu xanh mình vo rửa sạch, Diễm có 100g. Thì nếu mà mình muốn ngâm qua đêm cũng được ha, ngâm qua đêm thì mình ngâm bằng nước mát, còn nếu mà mình ngâm nước ấm như vậy thì mình ngâm trong vòng 2 tiếng là đậu xanh nó mềm để mình mang mình đi hấp. Ở đây Diễm có 55g đường thốt nốt thì một cục như vậy ha. Mình cho vào 200ml nước để mình làm cho cái đường này tan. Mình bật bếp lên khi mà nước nó vừa sôi thì mình sẽ hạ xuống giữ cho cái nước nó sôi nhẹ thôi. Quan trọng là mình làm cho cái đường nó tan Khi mà đường nó tan hẳn rồi thì mình nhắc khỏi bếp và mình để cho cái nước đường này nó nguội nha. Thì khoảng cỡ nửa tiếng Về bột thì Diễm sẽ dùng tinh bột gạo hay mình còn gọi là bột gạo tẻ là 100g. Nếu mà mình có thời gian hơn mình nên làm gạo xay thì cái bánh của mình nó rất là ngon. Tiếp theo Diễm cho vào 50g tinh bột năng hay là bột năng ha. Và 8g tinh bột mì hay còn gọi là bột tàn mì. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng tinh bột bắp hoặc là mình thay thế bằng tinh bột năng luôn cũng được. Diễm cho vào 1/4 muỗng cà phê muối. Nước đường vì có thể là lúc mình nấu nó có thể bốc hơi, nó thay đổi cái lượng nước vì vậy mình sẽ cân nha. Thì Diễm sẽ cho nước đường vào cái này để Diễm cân. Tiếp theo là Diễm có cái nước lá dứa thì Diễm xay 40g lá dứa với 200ml nước ha. Mình cân làm sao cho cái hỗn hợp nước đường và nước lá dứa này cộng lại là 400g là được. Tại vì mình dùng bằng bột gạo, vì vậy mình nên sử dụng nước lá dứa thì cái bánh của mình nó sẽ thơm hơn. Nếu mà mình không có cái cân thì mình xem ở đây thì Diễm đo được là khoảng 390ml nha. Sau đó mình sẽ cho cái hỗn hợp nước này vào bột và mình khuấy lên cho thật là đều. Nếu mà mình sử dụng bột gạo thường thì mình nên ngâm mình tẻ cái bột gạo thường thì cái bánh của mình nó mới dai ngon. Sau khi khuấy tan đều hết rồi thì mình để cho bột nghỉ ít nhất là 30 phút ha. Như vậy giúp cho mình lúc tráng bánh cái bánh nó không có bị nứt và bị khô mặt. Đậu xanh sau khi ngâm được 2 tiếng thì Diễm đổ nước ra cho nó ráo. Sau đó mình cho vào 1/4 muỗng cà phê muối ha, giúp cho cái nhân của mình nó đậm đà hơn. Xóc lên cho đậu nó thấm đều muối và bây giờ mình mang đi hấp. Mình cho vào cái xưởng hấp vừa đủ mình trải ra cho đậu nó thiệt là đều. Cái nhân bánh cuốn ngọt này mình cần cái đậu xanh khô ráo, vì vậy mình không nên nấu mà mình chỉ nên hấp thôi. Nước lạnh mình cho đậu xanh vào, mình mới bật bếp lên, mình nấu cho nó sôi. Khi mà mình thấy nước sôi rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình và từ lúc này mình hấp trong vòng 10 phút khoảng cỡ đó thì cái đậu của mình nó sẽ chín mềm. Cũng tùy cái nhiệt độ và cái nồi hấp của mình đó. Diễm thì Diễm hấp 10 phút thì Diễm thấy đậu nó chín ngon. Sau 10 phút mình mở ra mình kiểm tra nha, thì mình xới lên thử. Để thử đậu chín hay không thì mình nên thử cái đậu nằm ở trên cùng mình có thể ăn thử hoặc mình dùng tay mình bóp ra như vậy, thấy nó mềm và nó bùi là đậu nó đạt. Nhắc ra khỏi bếp thì Diễm cho vào 200g dừa nạo hoặc là dừa sợi đều ngon ha, nếu mà mình có dừa nạo tươi càng ngon hơn nữa. Tiếp theo là 60g đường cát, mình dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. Trộn lên cho dừa và đậu nó thấm đều với đường và mình mang cái phần nhân này mình đi hấp lại một lần nữa. Nước sôi mình cho vào xửng hấp và mình sẽ hấp thêm 7 phút giúp cho cái nhân của mình nó đậm đà hơn và cái dừa của mình nó sẽ giữ được lâu. Sau 7 phút thì mình nhắc khỏi bếp, vậy là mình đã xong cái phần nhân. Bây giờ Diễm đi làm cái muối mè. Ở đây Diễm có 3 muỗng canh mè rang vàng, 2 muỗng canh đường nếu mình không thích ăn ngọt nhiều thì mình cho 1,5 muỗng canh. 1/4 muỗng cà phê muối, mình nên cho từ từ để mình nếm làm sao cho vừa cái khẩu vị nhà mình.
Và mình dùng cái chày đó mình cứ xoay tròn như vậy nè, khoảng chừng 20 cho tới 30 giây á, giúp cho cái múi mè nó đều, nó sẽ ngon hơn. Để hấp bánh á, thì mình chuẩn bị hai cái dĩa này á, mình nên chọn nó mỏng thôi, đừng có dày, và cái mặt nó trơn láng á, thì cái bánh của mình khi hấp xong lấy ra rất là dễ. Mình chuẩn bị thêm một cái dĩa nữa và mình thoa dầu lên để khi mà bánh mình cuộn xong á, mình lăn qua giúp cho cái bánh của mình nó không có bị dính. Nước thật là sôi á, Diễm cho cái xửng hấp vào và mình chỉnh lại cho nó thiệt là ngay, tránh cái bánh của mình nó sẽ bị nghiêng khi mà mình hấp. Về cái dĩa hấp bánh này ấy, thì mình chỉ cần làm nóng hai cái dĩa đầu tiên thôi, còn những cái đợt bánh sau thì mình không có cần làm nóng. Sau khi mình làm nóng cái dĩa rồi thì mình bắt đầu mình đổ bánh. Cái bột nó luôn bị lắng ở bên dưới á, vì vậy trước khi đổ mình luôn khuấy lên cho nó thật là đều. Và cái muỗng này á, Diễm múc khoảng 25 cho tới 30 ml bột cho cái dĩa ha. Thì lúc mình cho vào á, mình tráng ra cho thật là đều. Cái đường kính của nó là 18 cm nha. Với cái lượng bột này mình hấp ở cái lửa trung bình trong vòng 3 phút là bánh của mình chín. Thì bánh chín nhìn rất là dễ biết, mình thấy cái bột á, nó sẽ chuyển sang cái màu trong và rất là mịn. Mình lấy cái dĩa bánh ra và mình cho dĩa thứ hai vào, mình làm nóng cũng trong vòng 3 phút luôn. Vì đây là bánh cuốn ngọt á, vì vậy khi mà lấy bánh ra rồi á, nếu mà mình gỡ mình thấy cái bánh nó mềm quá thì mình đợi khoảng 30 giây hoặc là 1 phút á, cho cái bánh nó dai hơn, nó khô á, thì mình lấy ra rất là dễ. Mình khựi hết xung quanh cái thành của bánh ha, và mình cho nhân vô ngay giữa. Sau đó nhẹ nhàng á, mình gỡ một bên bánh để mình xếp lại. Mình đừng có nghĩ là khó ha, tại vì Diễm làm cái này Diễm thấy rất là dễ. Diễm làm Diễm thích hơn là mình tráng bằng chảo luôn á. Tại vì cái cách hấp này á, giữ cho cái bánh của mình nó không bị khô và giống như nó không bị những cái bọt khí á. Bánh mịn nè, mềm dẻo rất là ngon. Đó, rồi mình cứ cuộn lại nhẹ thôi. Thì lúc mà bánh còn nóng á, nó còn hơi mềm, nhưng mà để nguội nó sẽ dai lại ngon lắm. Cuộn xong rồi á, thì mình lấy cái dĩa khi nãy mà mình thoa dầu á, mình sẽ lăn cái bánh qua tí xíu cho nó thấm cái lớp dầu bên ngoài, nó không có bị khô, và mình chồng nó lên nhau nó không có dính lại. Những cái bánh tiếp theo á, thì mình cứ lấy ra rồi mình cho cái dĩa vào và mình đổ bột liền luôn. Thì như Diễm nói, mình không cần phải làm nóng cái dĩa nữa ha. Cái công thức bột này á, mình không cần cho đường để mình làm thành phở cuốn hoặc là bánh ướt, bánh cuốn Diễm thấy đều ngon. Vậy là mình đã xong món bánh cuốn ngọt rồi. Khi ăn á, thì mình rắc cái mè rang vàng lên nha, cho nó thơm hơn và nhìn hấp dẫn hơn. Bánh cuốn ngọt này thì tùy mình thích, có cách ăn chung với nước cốt dừa nữa. Diễm thì Diễm thích chấm với lại muối mè. Để Diễm quay gần cái cuốn bánh mình nhìn kỹ thì mình thấy ha, nó trong nè, cái màu xanh tự nhiên rất là đẹp và mềm lắm luôn. Mềm nhưng mà bánh vẫn có độ dai, và mình để sang ngày á, Diễm làm buổi chiều hôm trước qua hôm sau Diễm ăn, buổi sáng Diễm thấy vẫn còn rất là ngon, bánh không hề bị cứng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh cuốn ngọt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.